Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến những tập tiếp theo của Tuyệt thế đường môn 2, sau khi thu thập thành công hồn hoàn 40 vạn năm đến từ băng đế, Hoắc Vũ Hạo có thể nói là đã có một màn lột xác ngoạn mục. Sự ưu tú của hắn dần bộc lộ khiến các vị lão sư ở học viện Sử Lai khác phải nhìn hắn bằng một con mắt khác. Với mong muốn lan tỏa nỗ lực cũng như tinh thần thép của Hoắc Vũ Hạo đến tất cả học viên trong học viện, Chu Y đã để hắn thị phạm khả năng biến ảo hồn hoàn để minh chứng cho phần lý thuyết trong bài giảng của bà. Và đứng trên bục giảng, dưới sự phối hợp của Chu Y, Hoắc Vũ Hạo đã phóng thích ra hồn hoàn của mình và để nó dần biến đổi từ màu trắng, vàng đến tím. Trong khi đó, thì các học sinh khác phải chịu áp lực mà hồn hoàn có uy lực cường đại mang lại. Dĩ nhiên, bọn họ không được phóng thích ra hồn hoàn của mình. Tất cả học viên trông thấy một màn biến đổi này đều há hốc mồm kinh ngạc, giọng nói của Chu Y lúc này vẫn trầm ổn, thao thao bất tuyệt. Khi hồn hoàn màu tím đại biểu cho cấp bậc ngàn năm xuất hiện, từ người Hoắc Vũ Hạo lập tức tỏa ra một luồng áp lực vô hình, khiến các học viên bên dưới bắt đầu có chút hồi hộp. Nương theo bài giảng của Chu Y, Hoắc Vũ Hạo lúc này cũng lên tiếng nhắc nhở mọi người cẩn thận. Ngay sau đó, hai hồn hoàn màu tím từ từ đậm lại rồi biến thành màu đen. Luồng áp lực vô cùng to lớn từ người Hoắc Vũ Hạo không ngừng lan tỏa ra xung quanh. Lúc này, hắn đang mô phỏng chính hơi thở của băng bích đế hoàng hạt. Mặc dù chỉ mới là hồn hoàn vạn năm, nhưng nó là một hồn thú siêu cấp, nên chỉ cần khí tức thôi đã đủ khiến các học viên bên dưới cảm thấy nghẹt thở. Nhất thời, một số học viên có tu vi hơi yếu một chút, không kìm được mà để hồn hoàn xuất hiện, còn những người khác cũng không khá gì hơn, sắc mặt vô cùng tái nhợt. Chu Y nhíu mày, quay sang nói với Hoắc Vũ Hạo, không cần tăng lên nữa, cứ giữ thế này được rồi. Đối với bà, chuyện gì cũng cần có mức độ, đòi hỏi cao quá chưa hẳn là tốt. Hiện giờ, cứ sử dụng áp lực từ hồn thú vạn năm là được rồi. Đối với bọn nhỏ, từ từ thích ứng mới là chuyện tốt. Giọng nói của Chu Y lúc này cũng tiếp tục vang lên. Hồn thú đạt được đến tu vi vạn năm sẽ có một bước nhảy vọt về chất, cũng giống như hồn sư chúng ta đạt được 6 hồn hoàn vậy. Đến hồn thú trên 3 vạn năm thì phải cần hồn sư có 7 hồn hoàn, đạt được vũ hồn chân thân mới so sánh được. Ban nãy, ta đã nói nếu xét theo từng cấp bậc, hồn sư chúng ta là mạnh nhất. Nhưng thực tế, trong lịch sử của Đấu La Đại Lục, từng có hồn sư cường đại hơn cả hồn thú vượt cấp bậc của mình. Tuy nhiên, đó cũng chỉ là một lần duy nhất. Những người ấy cũng chính là Sử Lai Khắc thất quái đời thứ nhất của học viện Sử Lai Khắc chúng ta. Trong đó, người đặc biệt cần phải nhắc tới chính là người đã sáng lập ra đường môn, thường gọi là Thiên Thủ Tu La, Đường Tam. Các hồn thú có tu vi đạt đến 10 vạn năm thì đối mặt với cường giả phong hào Đấu La cũng không có chút e ngại, bởi vì những hồn thú này đều là những loài có huyết mạch truyền thừa cực kỳ khủng bố. Hồn sư muốn đối kháng được với bọn chúng thì ít nhất phải đạt trên cấp 95, hoặc là cường giả phong hào Đấu La có đầy đủ hồn cốt ở tất cả các bộ phận mới được. Từ trước đến nay, ta chủ yếu nghiên cứu về vũ hồn và hồn hoàn. Ta đã tìm đọc rất nhiều tư liệu, tất cả đều nói rằng hồn hoàn thứ 10 xuất hiện cũng có nghĩa là thần giáng thế. Trong tư liệu của học viện, chúng ta đã ghi lại rằng cường giả từng đạt được 10 hồn hoàn ở học viện chúng ta cũng chính là người mà ban nãy ta vừa nhắc đến, vị tông chủ đầu tiên của đường môn, Đường Tam. Bản thân ngài là hồn sư có vũ hồn song sinh, vũ hồn có 10 hồn hoàn đến từ Lam Ngân Thảo của tổ tiên Đường Tam, còn gọi là hồn hoàn thần cấp. Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo thắc mắc, Chu lão sư, hồn hoàn thần cấp có màu gì? Ta cũng không rõ nữa. Theo tư liệu ghi lại thì tiên tổ Đường Tam có 2 vũ hồn, hồn hoàn thứ 9 của vũ hồn Lam Ngân Hoàng có màu vàng lam, còn của vũ hồn Hạo Thiên Chùy lại không giống như thế vì nó có màu vàng sẫm. Cả hai rất có thể đều là hồn hoàn thần cấp. Vì thế ta đoán màu sắc của hồn hoàn thần cấp sẽ biến đổi tùy theo vũ hồn của hồn sư. Phương Đông lại hỏi tiếp, ban nãy lão sư bảo hồn hoàn thứ 10 mới có hồn hoàn thần cấp mà, sao hồn hoàn thứ 9 của tiên tổ Đường Tam đã là hồn hoàn thần cấp rồi? Chu Y mỉm cười đáp, cái này lại phải kể đến một truyền kỳ khác trong lịch sử Đấu La Đại Lục của chúng ta. Bí mật này cho dù các lão sư khác cũng hiếm người biết đến. Người xưa đồn đại rằng khi ấy có một hồn thú gọi là Thâm Hải Ma Kình Vương, tu vi của nó ở khoảng trăm vạn năm. Trong tư liệu chỉ nói khi tiên tổ Đường Tam hấp thu hồn hoàn thì có một năng lực nào đó của ngài kết hợp vào khiến nó trở thành hồn hoàn thần cấp màu vàng sẫm. Còn một chuyện quan trọng hơn nữa là khi ngài hấp thu hồn hoàn này thì tu vi đã đạt đến cấp bậc tuyệt đỉnh, 100 cấp. Khi ấy, ngài đã gần như trở thành thần rồi, thế nên mới có khả năng đánh bại được Thâm Hải Ma Kình Vương. Lời giảng của Chu Y lúc trầm lúc bổng khi giải thích về chuyện Thâm Hải Ma Kình khiến tất cả mọi người đều hào hứng lắng nghe. Riêng Hoắc Vũ Hạo, hắn chìm đắm vào trong suy nghĩ, Thâm Hải Ma Kình thật sự là hồn thú trăm vạn năm sao? Lúc này thì Thiên Mộng Băng Tằm đã nói cho hắn biết, ngoài nó ra, trên đại lục này chưa có hồn thú nào đạt đến cấp độ trăm vạn năm tu vi, mà sau khi học xong bài giảng này, Hoắc Vũ Hạo nhìn hồn hoàn con tằm kia, hắn mới biết được thì ra cái hồn hoàn trí tuệ kia có màu vàng ánh kim vô cùng rực rỡ. Do thời lượng có hạn nên nếu các bạn muốn biết thêm nhiều thông tin thú vị hơn thì comment ý kiến dưới phần bình luận nha. Video đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại!